Nào mà vô ta cùng đi tiếp Indo. Nước bạn quá trời rộng lớn để có thể đi hết, mà đã đi rồi thì hơi bị mê đó nha. Bởi vì ở các vùng xa tận rừng già hay biển đảo vẫn còn những cái bộ tộc mà sống tách biệt với thế giới hiện đại. Trong chuyến đi vừa rồi thì Fahoka có cơ hội được đến với một bộ lạc từ chối mọi thiết bị công nghệ tân tiến để gìn giữ bản sắc văn hóa, cũng như là đến ăn ngủ cùng một bộ lạc ở giữa rừng rậm biển đảo cách trở. Một xã hội sinh hoạt không khác gì thời nguyên thủy. Vậy thì sự thật đằng sau lối sống của những bộ lạc đặc biệt duy nhất ở Đông Nam Á này thế nào? Mời mọi người cùng coi vlog thực hư chuyện các bộ lạc từ chối lối sống hiện đại ở nước bạn láng giềng nhé. Tuyệt vời ở Indo, ngôi làng không có bóng dáng của công nghệ. Trong bức thư gửi tới chính quyền địa phương, đại diện cộng đồng Ba Duy đã yêu cầu các dịch vụ Internet hoặc chuyển hướng các tháp viễn thông gần đó để tín hiệu không đến được ngôi làng của họ. Xin chào mọi người, bây giờ thì Fahoka đang có mặt tại bộ tộc ngôi làng của người Ba Duy. Người Ba Duy rất là nổi tiếng bởi vì ở đây họ không có sử dụng công nghệ mọi người. Đây mọi người thấy cả một cái khu làng toàn là nhà tre không. Ở đây thì nhà nào họ cũng cắt cây thinh như vậy đó. Trời ơi, nhìn từ trên cao xuống kìa, thấy nhà tranh vách lá, một ngôi làng rất là thanh bình. Tuyệt vời vậy đâu trời, ở đây sống rất là hòa thuận với thiên nhiên nha. Bức thư cũng nêu rõ đây là một trong những cách mà người dân Ba Duy nỗ lực để giảm các tác động tiêu cực của điện thoại thông minh, đe dọa lối sống và đạo đức của những người trẻ tuổi. Giữa một rừng cây như vậy để tới đây thì mình phải đi cực kỳ xa. Từ Jakarta thì mình phải bắt tàu điện đi 2 tiếng, rồi sau đó phải đi tới đây thêm 1 tiếng mà. Thiệt là một ngày mưa gió tầm tã. Coi xe buýt nè, xe buýt dân địa phương. Rồi ngồi đây đi, đã quá, được cái VIP luôn. Dán cái gì đâu mà ngộ thiệt chứ. Nhưng mà cái mặt kính mà dán kính gì sao thấy đường chạy. Ê, lên. Lại lên. Trời, nóng thì ghê luôn. Đi thôi. Từ Jakarta đi xuống đây là cỡ 4 tiếng. Và đường đèo, bởi vì người Ba Duy thì đa số họ sống ở trong rừng sâu thôi. Ôi. Đấy, đi từ cổng làng mà để đi vô ngôi làng là phải đi bộ 2 cây số nữa, mà đường dốc như nè. Gọi là đường rừng, ở đây chỉ toàn lót đá rồi mình đi. Mà người dân đi chân không hay thiệt, không mang dép. Đây giờ mình phải đi lên trên gánh thêm đống hành lý này nữa. Đường còn dài quá, mình đực quá trời luôn. Giữa rừng mà sao nóng như người ta. Thôi để người ta ăn đi. Thì quay đi từ từ cho người ta ăn đã, làm gì. Đây, người Ba Duy ha, không, người Ba Duy lúc nào cũng có một cái cây kiếm ở bên người, cây dao chứ. Quải tay nải, quấn khăn trắng rồi đi chân không vậy đó. Mà giờ bắt đầu có những cái tiếp cận với thế giới bên ngoài, mua đồ hàng rong rồi túi ni lông, túi nhựa rồi. Hên quá gặp anh này dẫn đường chứ không thôi lạc giữa rừng. Đi theo cái đường mòn này để đi vào bên trong khu làng có một bộ lạc đặc biệt ở Indonesia. Do anh chàng người Ba Duy này đã quen với cái việc là đi đường núi nên anh đi rất là nhanh, mình bắt không kịp. Và lại người dân ở đây sống khép kín, không muốn tiếp cận với thế giới con người bên ngoài, nên đi một hồi thì thấy anh ta mất tiêu. Đi lộn đường rồi hả? Sắp tới rồi đó, quẹo đây qua cái tới rồi. Sau một hồi đi bộ đường đất thì bây giờ mình đã tới được một ngôi làng nữa, nằm sâu ở trong rừng luôn. Trong tận rừng sâu này thì có tới vài chục ngôi làng nhỏ của người Ba Duy. Mình phải đi bộ rất là xa thì mới đến được bên trong. Sự yên tĩnh gì trời, không có người dân hết trơn hả? Đi đâu hết rồi? Nè, thấy nhà nè mà không thấy người. Đi đâu người ta? Vô tới trong này là không có điện rồi đó. Mà sóng điện thoại, internet, sóng viễn thông vẫn còn nha. Đây. Ôi, từ từ mất rồi, mất sóng rồi. Ủa sao không có ai hết trơn hả? Nè, làng này cũng lớn lắm à. Kìa, có khói bốc lên kìa. Alo, trưởng làng ơi.
Có ai ở đây không? Cho tá túc một đêm đi. Kìa có bà lão kìa. Cụ bà ngồi. Sao có con Mịn đây vậy? Chào bà. Jompo kami macicing ba telokosik. Mama duduk ganti mana? Cụ bà muốn nhắc mình là du khách không được phép tiến sâu vào bên trong mà phải quay trở lại. Ở đây cấm khách nước ngoài. Dân làng ở đây sống cực kỳ khép kín, cứ gặp khách là né. Mình có gặp một vài thiếu nữ người Ba Duy muốn hỏi chỗ để mà xin ở lại qua đêm, nhưng mà hầu hết thì ai cũng lấy nón để che mặt lại. Đây là cái nón của người phụ nữ Ba Duy ở đây. Phụ nữ thì sẽ mang cái nón này, ai cũng đeo hết, nhìn cũng rất là đặc biệt, đi xếp hàng, đi thành đường dài ở trên phố. Người ở đây rất là thản thục, muốn quay phim chụp hình là phải xin phép họ trước. Người ta sẽ, nữ khi mà gặp mình á, cầm máy thì người ta sẽ che mặt lại, bởi vì phải xin phép quay trước. Người ở đây cũng rất là e thẹn, ít tiếp cận với những công nghệ hiện đại, đặc biệt là khách du lịch. Phụ nữ Ba Duy này lúc nào cũng đội một cái nón rộng dành như vậy, giống như là nón hoa thao của người Việt mình ở phía Bắc vậy đó. Đường ở đây rất là dốc nha, đi vô trong rừng. Từ làng này tới làng kia là toàn đi băng rừng không à. Đường đá sỏi, có khi đường đất nữa. Mọi người thấy ở đây rất là ít khách du lịch luôn. Nguyên con đường này đâu có nhà nghỉ, nhà trọ gì đâu. Tới đây mình không hề có thông tin gì hết. Giờ này trưa mọi người đi làm đồng hết rồi, chưa về. Berapa harga per malam untuk kita berdua? Chắc là miễn phí hả? Cho ở miễn phí đi. Nanti aja. Miễn phí. Nanti aja sama suami. Trời ơi, trong đây đúng là gái xinh không mà, nổi tiếng về khu làng gái xinh nè. Ai cũng xinh chứ. Suaminya lagi makan. Nói với chồng á. Suaminya lagi makan dulu. Nanti kesini. Chồng cô ấy ăn trước rồi sẽ đến đây sau. Buổi chiều tối ở đây thì vui hơn. Hơn là tới đây gặp được một cái anh bạn duy nhất mà có thể nói được tiếng Anh, rồi còn mời mình vô nhà ở tá túc một đêm nữa. Bởi vì mà trải nghiệm một đêm ở đây không có tiếng ồn của động cơ, không có thiết bị công nghệ, không có tivi, điện thoại, máy tính, cũng khá là hay. Ở này đốt bằng dầu luôn á nha. Mượn cái nến thôi, cuối cùng bạn cho cái đèn dầu luôn. Cái đèn dầu đặc trưng của người này. Rồi giờ này tối rồi đó, mới 6 giờ tối thôi. Ở đây là không có làm dịch du lịch tốt rồi, không có dịch vụ du lịch, bởi vì mà không có khách sạn, không có homestay. Mình định là tới đây rồi xin ai đó tá túc. Tưởng đâu là đi vô tuốt ở trong cũng có người cho ở, ai về vô trong đó sao mà vắng tanh này, trời, không có ai ở trong đó hết trơn, nguyên của ngôi làng kiếm bóng người không ra chứ. Về buổi sáng thì người ta đi, buổi sáng với buổi trưa là người ta đi làm đồng, thì chiều mới bắt đầu đi về. Mà trong nhà hỏi xin thì không có ai cho ở chứ, thôi là có anh bạn này, chỉ có một người duy nhất trong làng nói tiếng Anh thôi. Ako hả? Ako. Bạn hai bạn này rất là trẻ, mới có 24 tuổi à. Rồi cho ở trong nhà luôn. Hả? Ako and Ayu. Ako và bà Ako Ayu. Mọi người thấy hả, trong làng này nguyên tắc là không được xài điện, nhưng mà vẫn cho xài điện, gọi là điện năng lượng mặt trời nha. Buổi tối phát ra chút xíu vậy thôi. Mới 6 giờ tối mà cả ngôi làng này rất là yên tĩnh luôn. Xài nến không à. Bây giờ mình sẽ trải nghiệm một đêm ngủ ở trong nhà của người dân bản xứ ở đây luôn, chung với hai vợ chồng son này. Mà con rất là lớn rồi, con bữa nay cũng 6-7 tuổi rồi đó. Mới có 24 tuổi mà con 6-7 tuổi rồi trời. Còn mình hơn 30 rồi mà chưa có mối nào. Rồi lâu rồi mới được cảm giác mà ngồi đây nghe tiếng dế, rất là yên tĩnh luôn, không hề có đồ công nghệ ở trong ngôi làng này nha. Thôi giờ đem đồ vô trong đi rồi chút đi vòng vòng. Tối nay mình ngủ ở đây hả? Where do you sleep? Inside. I sleep outside. Đúng rồi, hai vợ chồng ta ngủ trong, mình ngủ ngoài. Sáng mai nghe nói là bạn đi làm rẫy nữa. This is wedding. Đám cưới kiểu truyền thống nè. Lâu rồi mới có cảm giác mà ngủ dưới cây đèn dầu thế này,
mà xung quanh cực kỳ yên tĩnh luôn. Không có một tiếng động cơ, không có một tiếng xe máy, không có thiết bị gì hết á. Mới có 8 giờ tối thôi mà mọi người đã đi ngủ hết rồi. Ngày mai mình sẽ giới thiệu thêm về ngôi làng này. Giờ đuối quá không ngủ quá. Chứ mọi người ngủ ngon nha. Bye bye, ngủ đây. Quá yên tĩnh, tiếng mưa lợp đợp bên ngoài. Ôi chào cả sáng cả nhà. Tối qua là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Mà ngộ cái trên này rừng rú không mà sao không có muỗi ta. Tưởng nó không có muỗi ngủ ngon à. Dạ trời ơi, kiến ở đâu mà nó rớt xuống. Đâu nửa đêm thức dậy phải phủi kiến. Phải dời từ chỗ này qua chỗ kia, chạy ra tới ngoài đây ngủ luôn nè. Mà ngoài đây lạnh quá ngủ đâu nổi đâu, phải chạy vô lượt lại. Đây hình của A Co. Còn vợ A Co tên là A Duy. Hai chồng rất là đẹp đôi luôn á trời coi nè. Còn trong có hình cưới nữa, chung nó vô xong nha. Nhà từ đàn trai đàn gái ai cũng đẹp xinh chứ. Go chưa vô không? Visit vô không? Nực quá giờ phải cởi đồ ra quấn cái khăn đỡ được quá trời nóng. Trong nhà đơn giản thôi ha, không có nội thất, chỉ có trải chiếu, trải cái đệm này bằng tre ở dưới rồi mình cái ngủ thôi. Rất đơn sơ. Nhưng mà theo như A Co nói thì con nít ở đây như con gái của bạn A Co cũng không đi đến trường luôn nha. Mà giáo dục ở đây chủ yếu là sẽ do trưởng làng đào tạo, giáo dục dạy dỗ, không có được đi học. Nhưng mà ở đây người ta vẫn biết chữ, ở đây người ta vẫn người Ba Duy vẫn có ngôn ngữ riêng, đó là ngôn ngữ Sunda. Ngoài ra thì họ sẽ nói thêm tiếng Indo nữa. Bây giờ bên xa bếp không? Thôi chơi. Ra đây xa bếp nè. Bếp thì có một chỗ để nấu ăn, chụm củi không à. Rồi bây giờ sáng nay bạn A Co sẽ dắt mình đi tham quan ngôi làng nha. Bạn đón tiếp mình cũng rất là nhiệt tình. Dù nhà không có đầy đủ tiện nghi, nói chung là ở đây không có điện rồi đó. Bởi vậy mà những thiết bị công nghệ không hề có luôn. Bạn rất là nhiệt tình, còn nấu ăn buổi sáng cho mình nữa. Bây giờ bạn sẽ dắt mình tham quan một vòng ở đây. Người Ba Duy trên này chia thành hai dân tộc chính ha. Một bộ lạc ở bên ngoài Ba Duy gọi là Outer Ba Duy, là Ba Duy Lua, Ba Duy Lua. Còn người Ba Duy ở bên trong là người cách biệt với thế giới bên ngoài luôn, là cấm sử dụng tất cả những công nghệ, không tiếp cận với những thiết bị của công nghệ hiện đại, gọi là Ba Duy Inner Ba Duy Đa Lam. Ba Duy Đa Lam là ở trong Ba Duy Đa Lam. Người nước ngoài thì không được vào bên trong, cấm hết. Nên sự tiếp cận của thế giới bên ngoài với Ba Duy ở trong rất là giới hạn. Còn cái này là gì thì what is this? Nam giới người Ba Duy thì ai cũng sẽ dắt bên người một cây kiếm thế này, giống một cây dao vậy đó để đi làm nông thôi. What do you use for? For farming? For farming. Farming. Untuk berladang. Rồi còn đội thêm một cái khăn rất là đặc trưng. Ok, let's go inside. Nói thêm cái này không? Đường này rất là đẹp luôn á. Nhà ở thì cũng rất là đơn sơ, mọi người thấy. Ở bên trong thì không hề có nội thất, không có những thiết bị gia dụng thường ngày như là tủ lạnh, tivi, máy lạnh, máy giặt. Nhưng mà và không có điện luôn. Đường đi rất là đẹp. Ở đây thì ai cũng ở nhà tranh hết á. Ở trong mát cực kỳ luôn. Ở đây không có nhà tường, nhà gạch, nhà ngói như mình đâu. Tất nhiên thì vô đây cũng có những cái nguyên tắc dành cho du khách. Người nước ngoài không được đi vào khu nội Đa Lam là Ba Duy Đa Lam. Nói chung là không được tắm rửa, gội đầu, giặt đồ ở dưới sông ngòi, kênh rạch, không được xả rác, không được quay phim chụp hình ở nội Ba Duy. Ở đây thì đa phần người ta làm đồ thủ công mỹ nghệ để bán cho du khách. Đồ này hoàn toàn thủ công nha, làm bằng tay. How many village total in the Ba Duy? 68. Vậy là tổng cộng là có tổng cộng là 68 ngôi làng. Nhìn trên bản đồ xuống là những cái ngôi làng nhỏ rất là nhiều nha, mà nằm trong rừng luôn á. Đi từ làng này tới làng trong rất là xa, phải đi băng rừng lội suối, đi qua những cái rừng sâu thẳm như vậy hả, mấy tiếng đồng hồ mới tới. Mà từ làng ngoài đi vô Ba Duy làng trong là tới ít nhất là 20 cây số đi đường rừng á. Có đông người tới đây để tham quan hơn, nhất là những bạn trẻ từ Jakarta đổ về đây để mà đi tham quan. Bởi vì người Indo thì được phép đi vô Ba Duy làng trong,
Còn ba đi lần ngoài thì chỉ cho khách du lịch nước ngoài đi tham quan thôi. Khách du lịch nước ngoài không được đi vô sâu vào bên trong. Và vô trong rồi là không sử dụng được công nghệ luôn nha, không được sử dụng điện thoại, không có sóng, không có điện, không có thiết bị điện tử gì được mang vô bên trong chứ. Ôi, ngôi làng đây rất là thanh bình luôn. Dọc theo đường thì mọi người thấy là người ta bán những mỹ phẩm thủ công mỹ nghệ nè. Toàn đang dệt bằng tay không á. Từ khúc này đi vô trong là hoàn toàn cắt đứt liên hệ hết với thế giới bên ngoài. Không được sử dụng điện thoại, không được mặc đồ hiện đại. Rồi đi là phải đi chân không, không được đi xe máy nữa, toàn là phải đi bộ thôi. Bởi vì người Badui họ cho mình là một trong những cái bộ lạc đầu tiên trên thế giới. Đó là tộc người Sudan. Họ nói tiếng Sudan luôn. Sudun hay Sudan? Sudan. Sunda. Nói tiếng Sunda. Nói chung đây là một cái bộ lạc trên thế giới mà có những cái quy định rất là khắt khe như vậy để giữ gìn bản sắc của mình, không tiếp cận với thế giới hiện đại. Nhưng mà càng bí ẩn thì người ta lại càng tìm tới đây. Không cần phải quảng bá du lịch, mọi người vẫn muốn tới đây để mà xem cuộc sống của họ như thế nào khi mà không có điện thoại, không có những thiết bị công nghệ và mạng viễn thông. Ôi, chỗ này đẹp quá vậy, góc nào cũng đẹp chứ. Nhìn mấy cái căn nhà chòi này sao mà nó thanh bình giữa khu rừng luôn. Toàn cũng cốc nông sản rồi để trong mấy cái nhà này nè, gọi là nhà Ligit. Where is yours? Can say Louis. Louis, where is your Louis? Ồ, cái cửa đi vô quá trời cao rồi. Mỗi lần đi vô là phải dùng thang tre bắt lên trên, có cái cửa nhỏ nhỏ trên mở vô mới lấy gạo được. Karena padinya akan menumpuk ya. Padinya akan menumpuk. Jadi taruhnya kita dari atas sampai. Đợi cao như vậy sẽ lấy được dễ hơn. Chắc vô cũng dễ, chắc từ thấp lên cao. Cái thang tre đây nè. Sebetulnya bangunan punya mertua saya. Cái khu này là khu để nông sản luôn á. Nhà thì ở dưới kia rồi sau đó tập trung nông sản để ở đây, dự trữ thực phẩm. Thì dễ chết hơn chứ bọn dưới thì làm sao mà chết lên trên được. Bởi vậy mở cửa phải cao vậy đó. Toàn là đi bộ. Đi từ lần này qua lần kia là chỉ tự đi thôi chứ không có sử dụng những cái phương tiện như mình. Ở đây đường dốc đứng luôn á, trời ơi, đi từ chỗ này qua chỗ kia. Làng này qua làng kia. Đồ thiên nhiên, cây cối, đi vô rừng đã lắm, mát rượi. Chỗ này đi cẩn thận nha, trơn lắm, mới mưa xong. Đây là cây cầu tre nối giữa làng trong với làng ngoài, Badui Lua với Badui Dalam. Từ đây đi vô trong là khách du lịch nước ngoài không được đi vô rồi, nên mình phải chút nữa quay ra trở lại. Một cây cầu bắc ngang một con suối rất cao luôn. Mà đi cho nó treo leo lắm nha, rất mục hết trơn rồi, bởi vì mà sắp tới người ta sẽ làm một cây cầu mới. Cuối tuần mọi người tới đây thì người dân bản xứ họ sẽ bán đồ giải khát, nước dừa, rồi bán sầu riêng, trái cây đồ ở đây. Nên hôm nay là ngày trong tuần nên không có ai bán ở đây hết. Những cái quầy này trống trơn nè. Nếu mà sau này mọi người tới đây thì canh chủ nhật sẽ có những cái tour họ ghép đoàn để đi chung. Còn không thì tới đây mình phải đi tour cá nhân. Và phải nhớ tìm hướng dẫn viên để dắt vô đây. Bởi vì đây đường rừng không mà đi hồi lạc á. Thôi bây giờ mình đi qua cầu để đi về. Quay lại làng chính ở bên ngoài. Thưa quý vị và các bạn, mới đây, người dân bản địa Badui ở Indonesia đã viết thư yêu cầu chính quyền cắt dịch vụ Internet để gìn giữ cuộc sống thanh bình của người dân, gìn giữ nếp sống truyền thống, cũng như là giảm các tác động tiêu cực của thế giới trực tuyến với người dân trong làng. Badui nổi tiếng lâu nay với lối sống tránh xa công nghệ, tiền bạc và thế giới hiện đại. Đây đang làm gì ta? Làm bánh hả? Này phải gạo không? Is this rice? Chú này đang nhuộm vải một cách truyền thống ha. Mà ông chú làm là không có bao tay gì luôn nha, đỡ cái tay viết nè. Tay xanh lè hết trơn luôn. Móng tay xanh lè. Giống như hồi đó dưới quê mình ta nhuộm bằng trái bạc nưa. Còn đây cũng nhuộm bằng cây cỏ hoa lá không à.
Này ra màu đỏ xong lên màu gì đây? Đỏ ghê luôn nè. Ồ, cái này là từ cây này đó hả? Nè, nó cũng có màu đỏ đỏ nè không? Này là gì ta? À. Dạ mà bằng gì á? Mùi hôi lắm nha. Mùi hôi lắm. Mùi hôi rình nè. Ở ra màu xanh này nè. Nãy xanh lá cây bây giờ ra là xanh. Sao ngộ quá, ở dưới xanh lá cây mà lên đây thì xanh da trời. Rồi sau đó mới lấy này đan thành những cái này là mấy cái xà rong nè. Ủa từ cây này hả? Nya eta nu tadi teh ya. Iya, biru. Nu tadi teh. Oh lah, mabok. Này không có ăn được. Trời ơi, tưởng rau không à, cái này là để nhộm giải. Cái này mình ra màu xanh được ngộ trời. Cái này để gì trời? Pasta. Pasta gì đây? Ủa sao cái bột nó gì ta? Đây nè. Màu tự nhiên không màu công nghiệp nha. Từ cây cỏ mà cà ra được cái màu xanh này đẹp ghê á. Ở đây người ta thích màu xanh lắm nha, hoa văn. Cả bộ đồ cũng màu xanh luôn. Áo thì xanh đậm, cùng quần với nón thì có một chút màu xanh hoa văn. Tộc người Ba Duy rất là nổi tiếng bởi vì đây là bộ tộc mà cách biệt với thế giới hiện đại, không sử dụng công nghệ và khước từ những sự tiến bộ của khoa học hiện đại. Nhưng mà bây giờ thì người Ba Duy dần một thay đổi bởi vì Ba Duy ở bên ngoài họ dần tiếp cận với thế giới của người hiện đại hơn nên họ sử dụng công nghệ. Theo như mọi người nói thì người Ba Duy không có sử dụng công nghệ ha, nhưng mà mình tới đây thì mình thấy trẻ em rồi người lớn ở đây vẫn xài điện thoại nha. Bởi vì khu vực bên ngoài thì được phép xài điện thoại, nhưng mà khu này hoàn toàn không có điện luôn, không có những thiết bị công nghệ. Đèn thì chỉ sử dụng bằng năng lượng mặt trời thôi, không có đèn, không có điện của nhà nước kết nối vô. Còn Ba Duy Đa Lam là họ yêu cầu chính phủ ở đây là cắt internet và mạng viễn thông luôn, bởi vì họ không muốn thế giới hiện đại ảnh hưởng tới cuộc sống của người ta. Ủa rồi sạc điện ở đâu ta? How do they charge the phone? Outside outer. Outer. Để xài điện thoại thì người ta phải mang điện thoại ra nhà công cộng. Cách đây là đi bộ khoảng 45 phút để đi ra ngoài sạc điện thoại. Mà phụ nữ ở đây đang dệt là không có đưa mặt ra ngoài nha, xoay mặt vô tường không à, xoay mặt vô trong vậy. Ai cũng làm ngày này hết, phụ nữ chứ cái này là đang vậy thôi. Đang dệt đang. Trong này thì người nổi tiếng là rất là đẹp. Trai thì đẹp gái, nữ thì xinh gái. Ủa, trai thì đẹp trai, nữ thì xinh gái. Rồi trong này có cái cặp mắt và làn da, mái tóc và gương mặt khác với phần còn lại của đất nước Indo. Ôi, mấy bạn gái đây có gương mặt rất là thanh tú. Ai cũng đẹp hết á. Người ở đây công nhận đẹp thiệt á, da thì trắng, mặt đẹp, như là mắt với lông mi, sống mũi đẹp ghê luôn. Tóc đen quyền luôn. Đẹp gái mà. Ai cũng mặc đồ truyền thống rất là xinh nha. Nice to meet you. Kai. Việt Nam. Sati. Sati là một người rất là nổi tiếng ở trên TikTok nha, 2 triệu lượt theo dõi luôn hình của bạn nè. Instagram, TikTok luôn. TikTok 2 triệu, 2 million. Ôi ôi. Nè, hình rất là đẹp. Nhìn công nhận gái và phụ nữ bên này rất là xinh nha. Ngôi làng này không chỉ nổi tiếng là không sử dụng công nghệ mà còn rất là nổi tiếng bởi vì rất nhiều trai xinh và gái đẹp ở trong ngôi làng này. Single, are you single? Đi nha, single. Mới 16 tuổi thôi. Xinh gái ghê, công nhận. Ai cũng đẹp chứ. Mà nhà nào mà có người xinh đẹp á là sẽ in hình ra rồi dán trước cửa nhà như này nha. Công nhận ngôi làng này ngày càng một hiện đại. Ai cũng sử dụng công nghệ để mà bày tỏ về vẻ đẹp của mình ra thế giới bên ngoài. Itu foto bersama itu. Đó, có nè, có 2 tấm chung nhau nè.
nhà bạn này bán cũng mấy đồ thủ công nè, áo khoác, đặc biệt là có mật ong nữa nè, dây chuyền. Thôi khỏi. Này mật ong rừng này nha. Ok, bye bye. Okay, bye bye. Bye bye. Haturnuhun. How to say bye bye in Dadui? Haturnuhun. Bye bye. See you again. See you again. No, Badui. Ya, Badui language. apa ya bahasa gitu. Oke. Say in Badui. Saya akan mengatakan haturnuhun antos jumpa di Baduy. Bila yang patepung deui di lain waktu. Haturnuhun. See you again. See you again. Sau hơn 1 tiếng đi xe thì mình đã trở lại thành phố để bắt tàu điện quay về lại thủ đô Jakarta. Chưa gì hết mà đã cảm thấy quải với cái tiếng động cơ và đông đúc thế này rồi. Giờ thì lại thấy nhớ cái cảm giác bình yên và trong lành ở trong khu làng của người Baduy. Dù chỉ có 2 ngày 1 đêm ngắn thôi, nhưng mà mình lại có cảm giác rất là thân thuộc như ở những bản làng vùng cao ở nước mình vậy. Chỉ có điều là ở đây người ta lại từ chối mọi thiết bị và cuộc sống hiện đại. Nhờ vậy mà hơn 60 bản làng ở trong rừng sâu này vẫn giữ được nét truyền thống và văn hóa của mình, sống hòa thuận cùng tự nhiên, không bị ô nhiễm bởi rác thải hay là công nghiệp. Nhất là con người ở đây vô cùng hiền từ, chất phác, nồng hậu, sẽ làm bạn đến rồi sẽ thương. Dù mình đã đến được đây, nhưng mà làng trong nội Baduy, nơi cấm khách nước ngoài và hạn chế khách nội địa, vẫn là một nơi có một cuộc sống vô cùng bí ẩn. Tiếp theo rời làng Baduy, chúng ta sẽ tới với một bộ lạc nằm trên hòn đảo Mentawai. Sáng sớm tại Ba Đăng, bây giờ thì mình đang mua vé tàu để đi ra Mentawai bằng tàu siêu tốc Mentawai. Cuối cùng cũng tới bờ rồi. Để tiếp cận vào ngôi làng của họ thì phải di chuyển vô bắt thời gian mà phải bằng rất nhiều phương tiện. Ôi quá trời khó đi rồi. Đêm nay với đêm mai sẽ ngủ ở đây. Alewita. Chúng có khô lại nè, rồi mình phủi lá ra thôi. Đi bắt cá, đi bắt cá. Si loloy nan. Iya bay. Besimaya doa ke sigumai.